Đàm Tùng Vận nói, tôi chưa bao giờ cảm thấy phiền lòng vì khuôn mặt trẻ thơ của mình. Bộ phim Tình cảm công sở, Em đẹp hơn sao hiện đang được phát sóng trên đài truyền hình Hồ Nam và Giang Tô. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong phim này mang đến một làn gió mới. Nhân vật Di Sinh của cô là một người phụ nữ hiện đại tài năng và đầy tham vọng. Nhắc đến Đàm Tùng Vận, vẻ ngoài ngọt ngào, gương mặt trẻ trung của cô lập tức gây ấn tượng. Từ Chun Gi-ran trong Cung hậu đến Câng Câng trong Cùng em, cô đã tận dụng lợi thế tự nhiên này để hóa thân vào một loạt các nhân vật trẻ trung. Tuy nhiên, điều này cũng đặt ra câu hỏi liệu vẻ ngoài của cô có hạn chế các vai diễn của cô. Thực tế, Đàm Tùng Vận tin rằng vẻ đẹp trẻ trung của cô chính là thế mạnh của mình. Đàm Tùng Vận sinh năm 1990 tại Tứ Xuyên. Cha cô là một giáo viên dạy nhảy, chịu ảnh hưởng từ cha, Đàm Tùng Vận đã học nhảy từ nhỏ. Tuy nhiên, sau một thời gian học, cô nhận ra niềm đam mê thực sự của mình là diễn xuất. Sau khi biết về hoàn cảnh của con gái, dù biết rằng theo đuổi nghề này không dễ dàng, bố mẹ cô vẫn âm thầm ủng hộ con. Mẹ cô thậm chí còn bí mật gửi ảnh Đàm Tùng Vận đến đoàn phim của hãng phim Image để giúp cô tìm kiếm cơ hội. Năm 2005, Đàm Tùng Vận có cơ hội đầu tiên tham gia bộ phim truyền hình Sống một cuộc đời tốt đẹp. Sau đó, Đàm Tùng Vận dự định nộp đơn vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, nhưng người thân của cô không mấy lạc quan, chỉ có bố mẹ cô ủng hộ. Tuy nhiên, cô đã trượt kỳ thi lần đầu, cô đã tốn rất nhiều tiền để thi lại năm đó. Và mặc dù gia đình cô không khá giả, bố mẹ cô không bao giờ phàn nàn, chỉ nói, con muốn gì, bố mẹ cũng sẽ bán hết tài sản để cho con. Sự tận tâm quên mình của cha mẹ đã tiếp thêm động lực cho Đàm Tùng Vận tiếp tục theo đuổi mục tiêu. Năm sau, Đàm Tùng Vận đã trúng tuyển vào khoa diễn xuất của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Trong những năm đại học, cô bắt đầu nhận các vai diễn, nhưng các tác phẩm của cô chỉ nhận được phản hồi không mấy tích cực và không gây được tiếng vang lớn. Mãi đến năm 2011, khi Đàm Tùng Vận vào vai Chun Gi-ran trong Cung hậu nữ thần, cô mới thực sự được công chúng biết đến. Trong bộ phim cổ trang này, Đàm Tùng Vận có thời lượng xuất hiện trên màn ảnh không nhiều, nhưng cô đã thể hiện hoàn hảo sự ngây thơ, duyên dáng và đôi khi cả sự thông minh của Chun Gi-ran. Trong phim, Chun Gi-ran đã chiếm được cảm tình của khán giả. Ngoài đời, gương mặt trẻ thơ dễ thương của Đàm Tùng Vận cũng để lại ấn tượng sâu sắc nhất trong lòng khán giả và trở thành từ khóa cho nhiều vai diễn sau này của cô. Dám tạo ra những vai trò khác biệt, nhiều người có định kiến rằng gương mặt trẻ thơ của Đàm Tùng Vận hạn chế khả năng diễn xuất của cô, nhưng Đàm Tùng Vận chưa bao giờ bận tâm về điều này. Khi được hỏi liệu khả năng diễn xuất của cô có bị hạn chế hay không, cô trả lời, tôi không hề phủ nhận gương mặt trẻ thơ này, tôi muốn tạo ra những vai diễn khác nhau trong phạm vi khả năng diễn xuất đa dạng của mình. Như vậy, chúng ta có cô nàng Câng Câng ngây thơ và bướng bỉnh trong With You, cô nàng Fan Sewing vô tư trong The Win Girl và cô nàng Lee Chiên Chiên lạc quan và ấm áp trong Go Ahead. Mặc dù đều là vai diễn các cô gái trẻ, nhưng Đàm Tùng Vận đã thể hiện được nét quyến rũ riêng biệt của từng nhân vật. Những năm gần đây, Đàm Tùng Vận cũng đang cố gắng bước ra khỏi vùng an toàn và vượt qua những giới hạn của bản thân. Bộ phim truyền hình Dưới quyền lực năm 2019 là một ví dụ điển hình. Trong phim, Đàm Tùng Vận vào vai Nguyên Kim Hạ, một cảnh sát thuộc Lục Môn. Đây cũng là lần đầu tiên cô đóng vai chính trong một bộ phim cổ trang. Dù cả hai đều được khắc họa là những cô gái trẻ, nhưng Nguyên Kim Hạ không còn là hình tượng ngây thơ, trong sáng dập khuôn nữa. Cô sở hữu cá tính và tầm nhìn riêng biệt, yêu tiền nhưng kiếm tiền một cách chính trực, thông minh và trung thành. Bên cạnh ngoại hình phù hợp với nhân vật, khả năng diễn xuất đầy cảm xúc của Đàm Tùng Vận đã thổi hồn vào nhân vật. Một số cảnh khóc của cô trong phim đặc biệt nổi bật. Mặc dù cô không khóc nức nở, nhưng những giọt nước mắt trào dâng trong mắt cô truyền tải những cảm xúc như đau khổ và sợ hãi một cách kiềm chế và đầy sức mạnh. Năm 2023, Đàm Tùng Vận hóa thân thành nữ phi công Trịnh Tiêu trong bộ phim truyền hình Hướng Về Gió. Mặc dù nghề phi công khá khác biệt so với cuộc sống thực của Đàm Tùng Vận, nhưng để hóa thân vào nhân vật trong kịch bản, cô đã nghiên cứu tỉ mỉ cuộc sống thường nhật, thói quen và kỹ năng nghề nghiệp của Trịnh Tiêu. Cô đã nhiều lần thực hành trong buồng lái và trên cầu trượt khẩn cấp, học hỏi và trải nghiệm các thao tác thực tế trên thiết bị mô phỏng của hãng hàng không Hạ Môn, thậm chí còn tham khảo ý kiến của những người bạn phi công về thuật ngữ và ký hiệu chuyên ngành. Thông qua việc khiêm tốn học hỏi kiến thức lý thuyết và tham gia huấn luyện thực hành, cuối cùng cô đã thể hiện được một Trịnh Tiêu tài giỏi và tự tin trong phim. Từ trường học đến nơi làm việc, từ phim cổ trang đến phim hiện đại, những sự chuyển đổi này không chỉ là thách thức đối với Đàm Tùng Vận mà còn là lời phản bác thuyết phục nhất đối với những người có định kiến về cô. Ánh mắt Đàm Tùng Vận ngập tràn nỗi buồn dành cho Senjue và những lời chia sẻ gánh nặng của cô đã chạm đến trái tim cả cộng đồng mạng. Tình bạn giữa các cô gái thật cảm động. Ngành giải trí không thiếu những tình bạn hời hợt, nhưng luôn có những khoảnh khắc vô tình cho phép chúng ta thấy được những tình bạn nữ thuần khiết và ấm áp nhất. Gần đây, câu chuyện về nỗi buồn của Đàm Tùng Vận dành cho Senjue đã lan truyền rộng rãi với một cuộc trò chuyện ấm lòng từ một chương trình khiến vô số cư dân mạng rơi nước mắt. Ai có thể cưỡng lại được sự hỗ trợ lẫn nhau nhẹ nhàng và chân thành như vậy?
Sự việc bắt đầu trong quá trình quay chương trình truyền hình thực tế nổi tiếng Dear In, nơi Đàm Tùng Vận bất ngờ xuất hiện với tư cách khách mời. Vừa đến, cô đã đi thẳng đến chỗ người bạn Senjuê và những cảnh quay của họ cùng nhau đã tràn ngập sự ngọt ngào. Trong một cuộc trò chuyện thoải mái trong bữa tối, không hề có sự ủy mị hay diễn xuất, có chủ đích trước ống kính, một cuộc trò chuyện chân thành đã hoàn toàn chạm đến trái tim mọi người. Tại bàn ăn, Senjuê đã tình cờ đề cập đến tình hình công việc gần đây của mình. Là chủ nhà trọ, cô giúp toàn tâm toàn ý phục vụ khách, làm việc không ngừng nghỉ đến tận 2 hoặc 3 giờ sáng mỗi ngày, chỉ dành chút ít thời gian để kiểm tra điện thoại. Cô thường thậm chí không thể trả lời tin nhắn của bạn mình, Đàm Tùng Vận, kịp thời. Khi nói, giọng Senjuê đầy vẻ mệt mỏi không giấu nổi, khẽ than thở rằng cô vô cùng mệt mỏi và quá tải, không hề phàn nàn, chỉ đơn giản nói lên sự kiệt sức về thể chất lẫn tinh thần hiện tại. Ngồi bên cạnh, Đàm Tùng Vận chăm chú lắng nghe từng lời Senjuê nói, sắc mặt cô lập tức thay đổi, vẻ thư thái thường thấy biến mất, lông mày hơi nhíu lại, ánh mắt chất chứa nỗi đau không giấu nổi, nỗi lo lắng và thương cảm trong mắt cô không thể che giấu, đó là nỗi buồn chân thành khi thấy người bạn tốt của mình phải chịu đựng. Ngay sau đó, Đàm Tùng Vận không nói những lời an ủi sáo rỗng, thay vào đó, cô nói một cách kiên quyết nhưng nhẹ nhàng, cậu nói cậu thực sự mệt mỏi và căng thẳng, tớ muốn nói tớ sẽ chia sẻ gánh nặng với cậu. Câu nói đơn giản này, không hề hoa mỹ, đã nói lên rất nhiều điều. Đó không chỉ là lời nói xã giao, đó là một lời hứa chân thành từ Đàm Tùng Vận. Cô ấy thẳng thắn nói rằng mình tham gia chương trình để ở bên cạnh và ủng hộ Senjuê, muốn dùng hành động thiết thực để giảm bớt gánh nặng cho bạn mình và giúp cô ấy không phải gánh chịu tất cả sự mệt mỏi một mình. Điều quan trọng cần hiểu là trong môi trường giải trí đầy áp lực và nhịp độ nhanh, ai cũng có công việc và lịch trình bận rộn riêng. Những người thực sự nhận thấy sự mệt mỏi của bạn bè và sẵn lòng chủ động giúp đỡ rất hiếm hoi. Sự quan tâm của Đàm Tùng Vận xuất phát từ lòng cảm thông sâu sắc. Cô ấy không coi nhẹ khó khăn của Senjuê, cô ấy thực sự quan tâm đến sự mệt mỏi của Senjuê. Chính sự quan tâm chân thành này mới thực sự chạm đến trái tim mọi người. Ngược lại, Senjuê đã âm thầm làm việc chăm chỉ suốt những năm qua. Từ những ngày đầu ra mắt có phần ngây thơ cho đến khi dần nổi tiếng, cô ấy luôn giữ được bản chất dịu dàng và chân thành, tiếp cận công việc với sự nghiêm túc và trách nhiệm, cống hiến hết mình dù là quay phim hay tham gia các chương trình giải trí. Trong Dear In, cô ấy cần mẫn thực hiện mọi nhiệm vụ của một người quản gia, tận tâm chăm sóc khách và quản lý công việc của nhà trọ một cách tỉ mỉ. Sự chân thành và chăm chỉ của cô ấy đã mang lại cho cô ấy sự công nhận của mọi người, nhưng ít ai thực sự thấy được những đêm không ngủ và sự mệt mỏi về tinh thần mà cô ấy phải chịu đựng phía sau hậu trường. Chính sự thấu hiểu lẫn nhau này đã làm cho tình bạn của họ trở nên quý giá. Đàm Tùng Vận và Senjuê đều là những cô gái dịu dàng và sâu sắc trong làng giải trí, với vẻ ngoài ngọt ngào và tính cách mềm mại, sự chân thành và trong sáng mà họ chia sẻ khiến họ trở nên vô cùng hợp nhau. Trong phim, họ nắm tay nhau thân mật và tương tác một cách tinh tế. Đàm Tùng Vận lặng lẽ giúp Senjuê làm việc nhà, và Senjuê tự nhiên dựa vào Đàm Tùng Vận. Mỗi ánh nhìn và cử chỉ đều truyền tải sự tin tưởng và thân mật. Sự gặp gỡ của sự dịu dàng cuối cùng đã tạo nên một ánh sáng chữa lành tuyệt vời nhất. Đoạn phim, ngay sau khi được phát hành, đã lập tức gây ra một cuộc tranh luận sôi nổi trên mạng, với cư dân mạng vô cùng xúc động. Tôi rất đau lòng. Tình bạn giữa hai cô gái này thật đẹp. Ánh mắt của Đàm Tùng Vận không thể giấu được sự quan tâm chân thành dành cho người bạn thân của mình. Thế giới không thể thiếu những cô gái dịu dàng. Sự quan tâm và hỗ trợ lẫn nhau của họ thật cảm động. Lý do mọi người xúc động không chỉ bởi tình bạn tuyệt vời của hai nghệ sĩ, mà còn bởi vì mối liên kết này gợi lên sự đồng cảm với cuộc sống của chính chúng ta. Trong thế giới hối hả ngày nay, tất cả chúng ta đều bận rộn kiếm sống, thường xuyên kiệt sức và không thể bày tỏ sự thất vọng và mệt mỏi của mình. Những lời nói của Đàm Tùng Vận, tôi sẽ chia sẻ gánh nặng với bạn, chính xác là kiểu quan tâm mà chúng ta khao khát nhất. Đó không phải là một lời khuyên xã giao, uống thêm nước đi, hay một lời động viên sáo rỗng, cố lên, mà là tôi thấy khó khăn của bạn và tôi sẵn sàng ở bên cạnh bạn. Tôi luôn cảm thấy rằng tình bạn tốt nhất không phải là việc thêm vào niềm vui của người khác, mà là việc mang lại sự ấm áp trong những lúc cần thiết. Điều quan trọng là thấu hiểu sự mệt mỏi của bạn ngay cả khi bạn không nói ra. Đó là việc ghi nhớ những khó khăn bạn đề cập và sẵn sàng đứng về phía bạn. Thông qua những tương tác chân thành, Đàm Tùng Vận và Senjuê đã cho chúng ta thấy thế nào là tình bạn đích thực, sự tương hỗ và sự nhạy cảm, dịu dàng độc đáo giữa những người phụ nữ. Không có mưu mô, không có sự cường điệu có chủ đích, chỉ có sự quan tâm và hỗ trợ lẫn nhau giữa hai cô gái. Trong ngành giải trí đầy hỗn loạn, một tình bạn thuần khiết và chữa lành như vậy thực sự hiếm có. Tôi chân thành hy vọng rằng Đàm Tùng Vận và Senjuê, hai người bạn tuyệt vời này, có thể tiếp tục thân thiết như vậy, đồng hành cùng nhau và cùng nhau trưởng thành trên con đường diễn xuất của mình. Và tôi cũng hy vọng rằng tất cả những ai đang nỗ lực trong cuộc sống đều có thể gặp được người thấu hiểu sự mệt mỏi của mình, sẵn sàng chia sẻ gánh nặng và được đối xử bằng sự dịu dàng và bảo vệ chân thành.